sụ vào. Vào. Em rất thân với Maxwell. Em phải bồ cụ anh phải không? Vô. Sáng tác đơn ca tài tử bài Trời Trách chết Ai Vô Tình hoặc Dạ Trời không biết gì luôn á. Bắt đầu từ điểm xuất phát đến thuyền Hoàng Sa, đến khi gặp thuyền đơn ca tài tử 10 phút. Hai đội phải bốc thăm và tự sáng tác lời bài hát dựa theo lời bài Trách Ai Vô Tình hoặc bài Dạ Cổ Hoài Lan. Cổ Hoài Lan Trách Ai Vô Tình là bài gì vậy? Đệm đàn cho đội đó biểu diễn và cũng là ban giám khảo. Đội có bài hát hay hơn 2 điểm. Ngày hôm nay em sẽ thay đổi. Mấy chị muốn bài gì? Mấy chị muốn bài gì? Dạ Cổ Hoài Lan. Dạ Cổ Hoài Lan, ok. Trách Ai Vô Tình là cơn hát mình nha. Cái gì? Trách Ai Vô Tình. Trả lời là nghề của chính mà Trinh. Bà sửa lời sao? Bạn Tình ơi. Thiệt sầu ơi. Hay làm shipper hay gì đi. Hay là làm mấy cái nhỏ hay bơm hàng mình đó. Dẫu gì cũng đi ship rồi mà sao không lấy, mà sao không nhận, Mà sao không nhận. Tại ai mà sao không bắt để ý. Chiều là chiều trên bên nước sông có con đò ngang, rồi ba đứa sang lên thuyền, lên trên thuyền ba đứa em ra xa bờ. Ôi trôi lững lờ theo lục bình kia. Nguyên cái câu cho mình ấy. Ôi em, chờ đầu lâm đó. Đúng rồi. Láo Lỡ tên người, đúng rồi. Lỡ đi tên người nên giờ ôm Hàng mình ta. Ôm hàng. Ôm hàng. Chết cha. nó làm gì đây nè mình xa có thêm con đò cùng hát hò như là cái gì mới nói gì đúng rồi. Ngày mỏi mòn như đêm luôn trong tinh nhàn cũng hát hò với đờn. Người ơi. Xin chào. Dạ, xin chào mấy cô chú, mấy anh chị. Sao rồi? Không rồi. Bên kia ơi. Đã sống từ lâu Bên rồi. kia sao rồi? Bên kia còn có một câu đúng mà nghĩ hoài nó không vô dần. Bảy. Dạ thưa cô chú, đây là cái cơ hội lần đầu tiên mình được vừa trôi xong cùng với nhau trên thuyền, 3 chiếc thuyền mình lại cùng nhau, những người nghệ sĩ cùng với nhau, mỗi người một lĩnh vực, và ngày hôm nay xin nhờ cô chú trợ giúp cho tụi con vừa đờn ca vừa hát một ca khúc mà tụi con tự biên chế lời trên bài là Dạ Cổ Hoài Lan, với bài kia là gì? Trách Ai Vô Tình. Vậy giờ bánh oxy đi, ai thu hát trước? Đúng rồi. Vô. Em hả? Em sẽ thay đổi mọi người. Em sẽ thay đổi. 1, 2, 3. Thấy chưa? Mình hát trước đi. Mình hát trước đi. Phải về nghe lại. Dạ rủi em có hát sai. Bài này là một bài kinh điển. Em rất là sợ em hát sai sẽ bị quánh giá là không có am hiểu về nghệ thuật. Chiều là chiều trên bên nước sông có con đò ngang, rồi ba đứa em lên thuyền leo lên
rồi, tới đó thôi à, được 2 phút 8 câu đầu. Dạ còn một cái câu cuối nữa. Tại vì em bị lựng xựng ở cái chỗ mà giọng khu giọng luôn trong tinh tràng. Cái em bị mất hết 5 phút luôn. Dạ cái đoạn đầu em rất hay luôn á. Giới thiệu đi. Dạ, đội của tụi em là đội may mắn đến từ biệt đội X sau. Và đội tụi em sẽ hát bài Trách Ai Vô Tình. Thì đội tụi em sẽ đổi lời lại. Và bài hát ngày hôm nay có tên là Trách Ai Gom Hàng. Đây là một bài hát nói về cuộc đời của anh shipper. Và ngay sau đây đội em sẽ được phép trình bày. Rồi. 2 lại không mơ mãi lỡ đi tình người lên giờ ôm hàng dù bao trắc trở xin người chớ mong đời ngày hôm qua anh mong trao đổi trái tim lấp luôn người ta nhưng anh em bè mua đồ đừng chơi như thế nếu chơi như vậy sau này không có người nào chơi. Hay quá. Mà nói cho công tâm cái bài Gia Cổ Hoài Lan nó khó hơn rất là nhiều. Tại vì cái bài Gia Cổ Hoài Lan nó chuyển không thể nào mà tìm được cái gì để chuyển. Còn bên kia nó chỉ có một cái lời nó lặp lại 2 lần. Nó dài thôi nhưng mà cái độ khó nó không có. Thì nói chung là trong cái bài Gia Cổ Hoài Lan này thì nó xuất xứ ở bên ca của Cải Lương. Ca rất là khó mà muốn làm được điều đó không phải là dễ. Cho nên be gì cắt tường coi như là nói chung đạt cũng trên 50%. Tại vì sao không phải trong cái bộ môn này mà ca được bài Gia Cổ Hoài Lan. Đó cho nên thì còn cái bài giống như là bến sông chờ đó hôm nay nó là nó đại trà rồi, 2 ca cũng đều được hết. Cho nên nói về xét về mà cái lĩnh vực ca thì bên Tường Vi đạt về cái bài Cát Tường đạt về cái bài ca, nhưng mà ca cũng không được chuẩn lắm nhưng mà đã ổn định được trong một cái bài ca của đó. Thì nó có nghĩa là vậy. Vừa nói lên cái ý mà vừa sáng tác nói theo cái cung đàn nó rất là khó nhưng như vậy là cũng đã đạt rồi. Thôi vậy dạ cảm ơn mấy anh chị. Giờ ca cũng vẫn đạt nhưng mà về cái âm điệu cái đầu tiên nhất nhưng mà lên nó hơi bị xét. Bạn mình ơi dấu dằn cánh xa Cái nhẹ nhàng thôi, không cần phải rống. lên gió cao Cao quá. Cái này cao, bài này cũng khó hát rồi chú. Không, cái nhầm vào này dễ lắm, ai hát không được hết. Có nghĩa mình chế lời nhưng mà cái văn, cái nhạc nó là như vậy. Mình vô nhẹ nhàng. Bạn mình ơi dấu dằn cảnh xa muôn đời, tình yêu chúng mình đây bây giờ đã xa nhau rồi. Hay quá. Nhẹ nhàng thôi. Có nghĩa nhưng cũng phải có cố gắng nhưng hai bên đều 50/50 hết. Nó về hai bên cùng sáng tạo hết, nhưng mà nói về cái Gia Cổ Hoài Lan thì nó khó rất 100.000 lần cái bài Bến Sông Chờ. Vậy có phần trăm trước không ta? Mỗi đội cử ra 2 người vừa trả lời câu hỏi vừa phải chèo thuyền. Một người sẽ đọc câu hỏi cho đối phương và giám sát. Mỗi đội bốc thăm một gói câu hỏi. Sau đó lần lượt từng đội thi. Đội trả lời được nhiều hơn thì thắng. Chỉ khi nào trả lời đúng mới được nghỉ chèo thuyền. Còn nếu trả lời sai thì cứ tiếp tục chèo. Đội nào trả lời đúng nhiều hơn 2 điểm, thời gian tối đa 3 phút. Người còn lại thi với người còn lại của đội bên kia. Số 1, cô bé Hoàng khăn đỏ đội nón màu gì? Bé là khăn đỏ không có đội nón.
Chính xác. 3 con gà có tất cả bao nhiêu cái răng? Gà không có răng. Chính xác. Nếu bạn lên bục nhận huy chương vàng, người đứng ở vị trí thứ hai sẽ đứng ở bên tay trái hay bên tay phải của bạn? Tay trái. Sai. Bông gì không mọc từ cây? Bông tai. Chính xác. Một tá móc khóa gồm bao nhiêu chiếc chìa khóa? 12. Sai. Không có cái chìa khóa nào. Đúng. Con gì dài và cứng nhất? Con gì dài và cứng nhất? Không được. Được. Hay quá. Bò, dê, heo, trong 3 con nào không nuôi bằng sữa? Con nào cũng nuôi bằng sữa mà. Giỏi. Bạn có thể vừa thở vừa nuốt nước bọt, đúng hay sai? Làm thử coi. Thở nước bọt. Sai. Đúng. Vậy mà cũng hai đứa luôn. Doraemon là loài vật gì? Mèo hay chó? Cũng là mèo. Sai, mèo là sai. Đọc lại câu hỏi rồi. Là loài Nếu vật... vậy là mèo máy. Rồi đúng. Kiến nào không bao giờ ngủ? Cái gì? Kiến nào không bao giờ ngủ? Kiến thức. Đúng. Huỳnh Minh Hưng là tên thật của ca sĩ nào? Huỳnh Minh Hưng. Quen hay là Huỳnh Minh Hưng. Đàm Vĩnh Hưng. Giỏi. Giỏi vậy ta. Nét cười đen nhánh sau tay áo nói về phong tục gì? Nét cười. Nhuộm răng đen. Giỏi vậy ta. Trời ơi, giỏi trời. Mẹo là chị hiểu, kiến thức là biết nha. Mẹo không biết. Cẳng vịt, thịt gà, da trâu, đầu rắn là con gì? Là con gì? Đầu rắn. Trời ơi, em có giỏi mấy con này không? Chị dở lắm. Em chẳng biết gì đâu. Mày dậy xuống không đi. Bậy á. Tài. Bỏ qua. Bỏ qua. Tài. Trên một chiếc đồng hồ treo tường có bao nhiêu chữ số 1? 5 số. Đúng. Hòn vợ ở đâu? Vợ ở Nha Trang. Tài. Kế hòn chồng á. Đúng. Vậy cũng đúng. Thánh giống biết nói từ năm bao nhiêu tuổi? 3. Bức tường nào dài nhất thế giới? Bạn Lý Trường Thành. Mà Lý Thị Thành đúng rồi. Dạ. Mà ra kiến thức một bụng. Nói nghe nè, cứ cái gì không biết bỏ qua tí nữa phải đọc lại. Rồi. Có thể là không biết nhiều đấy. Có thể là bỏ qua nhiều đấy. Đọc từ từ thôi nha Nhân. Từng chữ từ. Da đỏ nhỏ xanh là trái gì? Da đỏ, nhỏ xanh, trái ớt. Chính xác. Câu 2, giày trượt băng nghệ thuật có bao nhiêu bánh xe? Không có bánh xe. Gì vậy điên hả? Trượt băng mà. Rồi, không có bánh xe. Chính xác. Con gì nay mưa mai ướt? Bỏ qua. Thủ đô của Ấn Độ là thành phố nào? Em biết không? Phnom Penh là của Campuchia. Hollywood hả? Không phải. Cái gì bye bye á. Phnom Penh. Sai rồi. Câu 6, bút nào viết không ra mực? Bút nào viết không ra mực hả? Bút chì. Bút chì mà không viết ra mực à? Thì mực là bút mực. Bút chì là viết ra cái gì? Mà mình thấy được. Sai rồi. Vậy thôi, cho lại câu đúng khác. rồi. Vậy cho lại câu khác đi. Phải không? Bút rêu với cây chì mà. Ok. Câu 7, trước kia đứa trẻ trân châu thường được gọi là gì? Gì đồng á chị? Lục đồng hả? Không, bục đồng là chăn. Lục đồng hả? Bục đồng là chăn cừu. Không điên. Tiểu đồng hả? Bây giờ sao quyết định nè. Gì? Bỏ qua. Đảo Lý Sơn thuộc Quảng Ngãi hay Quảng Nam? Lý Sơn, Quảng Ngãi. Lý Sơn, Quảng Ngãi. Lý Sơn thuộc Lý Sơn. Quảng Ngãi hay Quảng Nam? Lý Sơn, Quảng Ngãi, Quảng Nam. Quê. Quảng Ngãi hả ta? Quê nè. Quảng Ngãi. Chính xác. Ui, Câu 9, thơ lục bát có mấy câu? thơ lục bát có mấy câu? Câu 2 câu. Câu lục câu bát. Có mấy câu thì tùy người ta viết. Đúng không? Dạ. Em bình tĩnh đi Mỹ Nhân. Em đọc cho nhanh nha. Động nào có nhiều nhất trên thế giới? Động cơ. Sai. Chứ động gì? Động não. Động từ. Nói Động. mẹ. Động cơ nhiều hơn động từ nha. Câu 12, giấy quỳ tím tác dụng với axit ra màu xanh hay màu tím? Hình như là giấy quỳ tím không tác dụng với axit, chỉ tác dụng với bazơ thôi. Sai. Người ta nói nhanh như cắt. Vậy cắt là cái gì? Con chim cắt. Đúng rồi. Câu 14, Tây Đô gọi
tên gọi cũ của thành phố nước ta. Người đẹp Tây Đô. Tây Đô là tên gọi cũ của thành phố nước ta. Nước nè. Đúng vậy. Không phải là cái thành phố nào á. Thành phố nào hả? Nam Bộ. Con riêng tỉnh nào mà Nam Bộ quý vị con? Sai. Sai. Câu 15. Hai hoàng tử siết của Việt Nam, quốc cơ và quốc nghiệp. Ai là anh, ai là em? Quốc cơ anh, quốc nghiệp em. Chính xác. Câu 16. Máy bay phản lực là tên gọi khác của máy bay trực thăng, đúng hay là sai? Sai. Chính xác. 17. Trong chuyện cô bé Hoàng Khăn Đỏ, bà Tiên xuất hiện khi nào? Không có bà Tiên. Chính xác. 18. Phương tiện nào được sử dụng trong bài hát 12 giờ? Taxi. Sai. Xe cộ hả? Sai. Khi đun nước sôi với 100 độ thì xảy ra hiện tượng thăng hoa hay nóng chảy? Thăng Hoa. Sai. 20. Môn thể thao nào mà người ta chỉ đi bộ, ít khi đi trên cỏ? Môn đi bộ đua. Chạy bộ. Nói sai đi. Có quá kinh là đua mà. Sai rồi. Và bộ câu hỏi dành cho bạn như sau. Câu đầu tiên, cây thước hình tam giác học sinh hay dùng còn tên gọi khác là gì? Kè. Chính xác. Thành phần chính của phèn chua là muối hay giấm? Chua là giấm. Sai. Chữ cuối cùng trong bảng chữ cái tiếng Việt là chữ gì? Y dài. Đúng. Bạch mã là con ngựa trắng, hắc mã là con ngựa đen, vậy ngựa ô là con ngựa có màu gì? Đen. Chính xác. Cố đô của Nhật Bản là thành phố nào? Kyoto. Bánh ít lá gai là đặc sản của tỉnh nào? Bánh ít lá gai hả? Ở miền Tây Nam Bộ gì chứ. Quê bạn á. Quê tôi luôn hả? Quảng Nam hả? Sai. Chồng của chị dâu là gì của mình? Chồng của chị dâu là anh mình. Anh gì? Ví dụ Con gì sinh ra đã ồn ào? ồn ào. Con con gì sinh ra nó ồn ào? Con Trinh. Con gì ồn ào? Bỏ qua. Con nào không biết ăn nhưng có tận 4 hàm răng? Qua. Con gì không bao giờ ngã? Con lật đật. Chính xác. Quả khế có mấy múi? Khế có 8 múi. Sai. Hãy làm phép nhân thật nhanh. 1 x 2 x 3 x 4 x 5 bằng bao nhiêu? 1 x 2 bằng 2, x 3 là 6, x 4, 6 24, x 5 là 120. Chính xác. Nếu 1 bằng 5, 2 bằng 10, 3 bằng 15, 4 bằng 20 thì 5 bằng bao nhiêu? 1. Chính xác. Trước ngực của Superman là chữ S, về trước ngực của Batman là chữ gì? Chính xác. Bánh gì mang tên một loài vật? Bánh Bánh ngựa. Tiếp đi, qua đi. Con gì sinh ra đã ồn ào? Con la. Chính xác. Hết câu hỏi rồi. Rồi, chuẩn bị chưa? Chị đọc nha. Cái này có thể phá hủy suy nghĩ của em. Câu số 1. Cây thước hình tam giác học sinh hay dùng có tên gọi khác là gì? Ê kìa. Đúng vậy. Thành phần chính của phèn chua là giấm hay muối? Phèn chua, giấm hay muối? Muối. Đúng rồi. Chữ cuối cùng trong bảng chữ cái tiếng Việt là chữ gì? Y dài. Đúng rồi. Bạch mã là con ngựa trắng, hắc mã là con ngựa đen, vậy con ngựa ô có nghĩa là màu gì? Cô là con ngựa màu đen. Đúng rồi. Cố đô của Nhật Bản là thành phố nào? Cái gì đó? Không biết quá. Thôi qua từ từ. Bỏ qua nha. Ok. Bánh ít lá gai là đặc sản của tỉnh nào? Bánh ít lá gai. Kiên Giang hả? Bến Tre. Sai. Chồng của chị dâu là gì của mình? Chồng của chị dâu là anh trai mình. Đúng rồi. Con gì sinh ra đã ồn ào? Con lá. Sao chửi tôi? Cái gì? Con nào không biết ăn nhưng có tận 4 hàm răng? Con gì kỳ vậy? Con gì? biết ăn. Con lưỡi cưa hả? Sai. Không biết đi quá. Quá chưa? Đi. Bỏ qua nha. Con gì không bao giờ ngã? Con gì không bao giờ ngã? Con đứng. Trái khế có mấy múi? Trái khế là gì con muối? Sai. 1 x 2 x 3 x 4 x 5 bằng bao nhiêu? 1 x 2 là 2, x 3 là 6, x 5 là 30. Nhân 4 nữa. Nhân 4 30 x 4 120. Chính xác. Chúng ta đếm 1 bằng 5, 2 bằng 10, 3 bằng 15, 4 bằng 20 thì 5 bằng bao nhiêu? 5 bằng 20. Sai.
Trước ngực Superman là chữ S, vậy trước ngực Batman là chữ gì? Con dơi, con dơi. Đúng vậy. Bánh gì mang tên một loài vật? Bánh con gấu. Bánh con gấu là bánh gì? Bánh con gấu không được mà. Gấu có. Bánh con gấu nào? Bánh con gấu em hay ăn, em biết. Chính xác. Ok. Quả khê có mấy muối? Quả khê có 4 muối. Sai. 5 muối. Đúng rồi. Chiều về Đi chưa? Què luôn kìa. Trời đất ơi, nó đúng một câu một nữa thôi là ăn rồi. Hay là chị bỏ cái câu gì đi? Tao tức ghê cái vụ mà 5 bằng 1 mà nó cứ 5 bằng 20 hoài. Có gì tao không hiểu luôn á. Nếu như 1 bằng 5, 2 bằng 10. Tổng kết điểm là hai bên đây hòa. Nhưng ở phần thi của mình là mình ăn. Tổng kết là 6-4 cộng 1 điểm hồi đầu của Petro nữa là 7-4. Hôm nay đội của tôi đã chiến thắng. Hôm nay trò chơi rất là nhàn hạ. Hôm nay là mình chơi trí tuệ không à. Nói chung là ăn uống rồi cái đó là cũng là may mắn. Vui chơi may mắn. Rồi chỉ có cái đoạn mà Điệp Duyên thật ra sáng tác bài hát thì cũng thuộc loại là hên xui thôi. Còn cái dòng trả lời câu hỏi này nè mới là Điệp Duyên là gài vô trong đó. Nếu mà Điệp Duyên mà có đáp án thì nó rất là dễ. Tôi thì tôi nghi Petro đó, tại vì Petro trả lời giỏi quá. Nhưng mà tôi cũng đang phân dân, tại xưa giờ là Petro cũng trả lời mấy cái này giỏi rồi. Hôm nay tôi tự nghi tôi, tại tôi có trả lời mấy cái câu quá xuất sắc mà Petro. Câu đó là cũng ai cũng trả lời được luôn á. Có mấy câu xuất sắc rồi Petro dụm răng đen rồi đó là không ai biết đó. Em thua. Đó có nhưng mà có chị biết thôi. Về lịch sử là thua. Lịch sử là cái đó là về gọi là truyền thống là chị biết. Mẹo biết là ngày nào cũng chơi. Nói chung là tôi nghi Petro. Ok. Em nghĩ là nhiều khi những cái người mà biết câu hỏi quá nhưng Petro nhiều khi anh biết thiệt, còn có những người mà người ta cố tình không biết. Đúng rồi, ta giả vờ không biết. Giả vờ không biết nữa. Đôi khi người ta bỏ 1,5 triệu người ta lấy 1 triệu thì sao? Bỏ 1,5 triệu lấy 1 triệu. Trả lời đoán bắt được Duyên lấy tiền đó em hiểu không? Nhưng mà em thì em cũng nghi Enzo hoặc là chị Cát Tường. Thật sự là hai người đó trả lời rất là giỏi. Những cái câu mà em đọc câu hỏi em không biết luôn á. Và hai người trả lời rất là giỏi. Trong hai người em nghĩ. Nếu mà nói vậy chắc chị nghĩ em quá. Em trả lời trong khi chị với Petro đoán em trả lời được 3 câu thôi. Nói mà em quất được 10 câu. Ok, nói một cách chân thật rằng mỹ nhân mà ngày xưa tôi biết nay không còn. Này xuất sắc không? Đây là đối với một người mà bác tôi đã từng biết như mỹ nhân thì chắc chắn khẳng định luôn là ngày hôm nay bác tôi, khi mà Lan Trinh đấu với mỹ nhân thì bác tôi khẳng định chắc chắn là Lan Trinh thắng. Không có cửa nào mà gỡ được vậy mà. Anh đừng có xem thường em mà nha, những cái câu mà đôi khi á nghĩ là phức tạp nhưng mà mỹ nhân trả lời rất nhanh lẹ luôn. Mà Lan Trinh còn phải mất nửa tiếng đồng hồ đi vòng tới vòng lui vẫn chưa kịp. Đúng rồi. Nhưng mà bạn này em không phải Điệp Duyên chắc chắn, tại vì á những cái câu mà mọi người hỏi em á là những cái câu đó em có một số câu em đã từng xem qua một cái chương trình khác, tại vì em rất là thích xem mấy cái câu đố mẹo đó. Và anh ơi, anh phải cho người ta cái thời gian trưởng thành chứ, đúng không? Đúng rồi. Thì đúng. Anh đã trưởng thành rồi. Em gặp anh lúc em mới có 16-17 tuổi à. Còn bây giờ em đã già rồi, em 25 tuổi, anh phải cho em một cái thời gian để em trưởng thành. Thì anh đâu biết, thì anh vẫn khẳng định chắc nịch là không còn. Em đó, em đoán đi. Thì em nghĩ rằng mỹ nhân, tại vì nó không còn là mỹ nhân ngày nào của em nữa. Ủa trên đội mình tự nhiên 3 đứa mình chọn nhau không vậy? Là mỹ nhân là em nghi ai? Em thì em nghi chị Petro, lộn. Chị Cát Tường hoặc là anh Petro. Rồi. Bên kia nè. Đã gần đông duy nhất của đội tôi lên tiếng. Kính thưa quan viên hai nọ. Kính thưa bà con cô bác. Tại chúng ta đang đi qua cái cầu. Cái cầu này khi mà nãy đi ngang qua thì lúc mà anh Petro và chị Cát Tường đoán câu hỏi bên đây thì hai người đang rất là lục đục. Và em thấy là hai người có vẻ là một trong hai người đây là biết trước câu hỏi, bởi vì hai người trả lời rất là xông xáo. Trời ơi. Vậy và em thấy là chị Cát Tường, em nghi là chị Cát Tường. Sao vậy, chị giỏi quá hả? Không biết, em trong ánh mắt của em thôi. Chị như thế nào? Em ơi, Dạ. em trở lại vẫn giỏi như xưa. Không, em đã thay đổi rồi mọi người. Em sẽ đoán đúng Điệp Duyên mọi người à. Và tôi nghĩ Điệp Duyên không phải nằm trong đội tôi mà nằm trong đội bên kia. Mỹ nhân thì chưa bao giờ tiếp xúc thì không biết được. Game giỏi thật sự. Nhưng mà chị Tường có một cái gì đó chị Tường gợi nhớ lại em những cái dòng trước. Chị Tường trả lời câu hỏi cũng vậy. Cái hành động đó, cái ánh mắt đó, cái thái độ sau khi trả lời được câu hỏi lúc nào cũng nhấn vô cái chữ cái này là kiến thức dân gian, chị biết không phải là kiến thức. Đúng rồi. Em nghĩ là chị Cát Tường. Chị hiểu cảm giác giống em chứ gì? Chị cô, em cũng vậy. Chị cũng sợ mất tiền quá.
Nhiều người quá được trong tầm ngắm nghi ngờ rồi. Cưng Phát La thì có phải là Duyên không? Em chắc vậy luôn á. Tôi đã nuôi Quân 2 tập rồi. Nuôi cái con này. Chơi lô á. Tôi không cần ăn nữa, tôi sẽ nuôi con khác. Ừ, đi nhân đi. Ok, nó đi mộm. Để mất công thác nó. Rồi, đọc tên đi em. Dạ. Có ngược không nhỉ? Đọc lên đi. Cát Tường. Let's go. Cát Tường. Trời ơi. Trời ơi, lên đi Miko. Cát Tường, trái tim. Thị Thành. Mỹ Nhân. Rồi. Ồ, hình cũ rồi bà con ơi, hình cứng, hình cứng. Hình cứng hình cũ. Cứng. Tôi giỏi thiệt mà mọi người không tin. Này chưa, tôi nói chỉ có 3 người bên kia thôi. Ngu, tôi nói không phải tao rồi. Đây. Có một khoảnh khắc là tôi biết rằng là Cát Tường, cho dù có là không phải tôi làm điệp viên mà Cát Tường mà làm điệp viên, thì Cát Tường khi mà có rơi vào cái lợi thế là đội này thì chắc chắn là cũng đã thoải mái rồi. Sao chị nghĩ bác Rô? Tại vì thấy nó giỏi trả lời đúng, mà có mấy câu thấy nó trả lời không đúng, nhưng mà không đúng kiểu xạo á, giả bộ không đúng á. Tại có những cái câu chị thấy rất là đơn giản, có thể chị trả lời được, còn mấy câu trả lời chậm. Chị ơi, tại sao em nuôi chị 2 tập mà chị không cho em một cách nào vậy? Rồi, quá buồn. Chị cũng ém bình em là chết Phải luôn. dụ em. Hồi nãy, có phải chị kêu em vô ghi ba tô không? Không ghi. Em chưa bao giờ thắng mọi người à. Ủa Phát Tha ơi, cái kiểu này thì đừng có nên quay lại. Đừng quay lại nữa. Em là người đã thắng cuộc trong lần đầu tiên tham gia biệt đội 6. Em thắng á. Dạ, thắng hồi nãy em thắng cuộc chung với đội mình là em thắng. Em tưởng là được tiền mới thắng. Không, em vẫn có cơ hội quay trở lại biệt đội 6, chúc mừng em. Dạ, cảm ơn chị. Dạ đây. Chị làm cái gì chị trả lời có được gì đâu. Cái người thua cuộc và quay lại còn thua thảm hại hơn trước. Nhưng mà quay lại có duyên á chứ. Và hình phạt của cô ấy đó là nhảy xuống sông đây. Bơi vô bờ. Về, đi ghê. Chị có biết cá hộp 3 cô gái không? Hai chị em mình cùng làm cá, cùng làm cá. Thôi mà tha cho em đi. Thôi bây giờ không cần em phải nhảy xuống, bây giờ em lấy nước em rửa mặt hình. em